Bạn đã bao giờ tưởng tượng một chiếc tiêm kích có thể bay nhanh hơn tên lửa phòng không, đạt tốc độ Mach 5, vô hình hoàn toàn trước mọi loại radar, và thậm chí còn được trang bị vũ khí năng lượng định hướng như laser hay chùm hạt tử thần. Đó không còn là chuyện viễn tưởng trong phim khoa học, mà đang được hiện thực hóa trong các phòng thí nghiệm quân sự của Mỹ, Nga và Trung Quốc. Thế hệ tiêm kích thứ 6, những quái thú thép trên bầu trời, đang chuẩn bị định hình lại cán cân sức mạnh toàn cầu. Nhưng câu hỏi lớn là ai sẽ là người đầu tiên sở hữu báu vật này và giành ngôi vương trên không trung? Mỹ với First, Nga với MiG-41 hay Trung Quốc với những ý tưởng táo bạo? Hãy cùng Hồ Sơ Quân Giới vén màn bí mật cuộc đua nghẹt thở này. Nhấn đăng ký ngay để không bỏ lỡ. Khi nhắc đến các thế hệ máy bay chiến đấu, người ta thường nghĩ rằng đây là những chuẩn mực đã được định nghĩa một cách chính thức và có tính ràng buộc trên phạm vi toàn cầu. Nhưng thực tế lại không phải vậy. Thuật ngữ thế hệ trong lĩnh vực không quân chỉ đơn thuần được dùng để chỉ những bước nhảy vọt mang tính cách mạng về công nghệ và năng lực tác chiến. Nó phản ánh sự thay đổi lớn về thiết kế, khả năng cơ động, hệ thống vũ khí, điện tử hàng không và cách thức một chiếc tiêm kích có thể làm chủ bầu trời. Điểm khởi đầu của khái niệm này có thể truy ngược về Thế chiến II, khi Đức Quốc xã cho ra đời Me-26, chiếc tiêm kích phản lực đầu tiên trên thế giới. Với tốc độ vượt trội và khả năng tấn công bất ngờ, nó đã mở ra kỷ nguyên hoàn toàn mới cho chiến tranh trên không, đánh dấu sự ra đời của thế hệ tiêm kích đầu tiên. Trải qua nhiều thập kỷ, mỗi thế hệ tiêm kích lại mang theo những đặc trưng riêng biệt. Máy bay thế hệ thứ 2 trong thập niên 1950 được biết đến với khả năng bay siêu âm và trang bị tên lửa không đối không. Thế hệ thứ 3 tiếp nối bằng hệ thống radar tiên tiến, kiểm soát hỏa lực tự động và khả năng chiến đấu đa nhiệm. Bước sang thế hệ thứ 4, các tiêm kích như là F-15, F-16 hay Su-27 đã chứng minh sức mạnh vượt trội nhờ khả năng cơ động cao, hệ thống điện tử tinh vi và kho vũ khí đa dạng. Tuy nhiên, bước nhảy vọt thực sự lại nằm ở thế hệ thứ 5, khi yếu tố tàng hình trở thành đặc trưng quan trọng nhất, bên cạnh khả năng hợp nhất dữ liệu cảm biến và tác chiến mạng trung tâm. Hiện tại, trên thế giới chỉ có 4 dòng máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 đang hoạt động: F-22 Raptor và F-35 Lightning II của Mỹ, J-20 của Trung Quốc và Su-57 của Nga. Những chiếc máy bay này đều được thiết kế để trở nên gần như vô hình trước radar, có khả năng chia sẻ dữ liệu chiến trường thời gian thực và phối hợp với nhiều loại vũ khí hiện đại khác. Nhưng dù vượt trội so với các thế hệ trước, chúng vẫn tồn tại những giới hạn về tầm bay, tốc độ, khả năng mang vũ khí cũng như chi phí vận hành. Và chính những giới hạn này đã thúc đẩy các cường quốc quân sự tiếp tục tìm kiếm một bước nhảy vọt mới, đó chính là tiêm kích thế hệ thứ 6. Câu hỏi đặt ra: tiêu chuẩn nào đủ để xác định một chiếc máy bay thuộc thế hệ thứ 6, khi mà số lượng tiêm kích thế hệ 5 còn khá là ít và chưa được phổ biến rộng rãi? Câu trả lời phần nào đã được hé lộ bởi Mỹ khi công bố chương trình Penetrating Counter-E, hay còn gọi là FIRST. Kế hoạch chế tạo loại máy bay này được khởi động từ năm 2016, nhưng đến nay thông tin được công bố ra công chúng chỉ nhỏ giọt, hầu hết đều nằm trong vòng bí mật. Điều đó càng khiến dư luận và giới quân sự tò mò, đặt ra nhiều phỏng đoán về những gì mà chiếc tiêm kích thế hệ mới sẽ mang lại. Tuy nhiên, những mảnh ghép rời rạc đã dần được ghép lại thành một bức tranh rõ nét hơn. Theo những thông tin được tiết lộ, FIRST sẽ là cỗ máy chiến đấu toàn diện với tầm hoạt động xa hơn hẳn F-22, tải trọng vũ khí lớn hơn, khả năng tàng hình vượt xa F-35 và được tích hợp các hệ thống cảm biến hiện đại nhất. Đây không chỉ là sự nâng cấp từ thế hệ 5, mà còn là sự định nghĩa lại hoàn toàn vai trò của tiêm kích trong chiến tranh hiện đại. Một trong những đặc điểm gây choáng váng chính là tốc độ dự kiến của FIRST có thể đạt Mach 5, tức hơn 6 km/h. Tốc độ này thậm chí còn vượt trên khả năng đánh chặn của các hệ thống phòng không tiên tiến hiện tại. Nếu kịch bản này trở thành sự thật, những trận không chiến trong tương lai sẽ diễn ra ở tốc độ mà con người khó có thể hình dung, nơi các máy bay siêu thanh hộ tống sẽ đối đầu trực diện với các máy bay đánh chặn vượt siêu thanh. Đó sẽ là một kỷ nguyên mới của tác chiến trên không, nơi tốc độ và công nghệ quyết định hoàn toàn sự sống còn. Để đạt được khả năng đó, thiết kế động cơ là yếu tố then chốt. Trong khi các tiêm kích thế hệ 4 và 5 thường hoạt động ở trần bay khoảng 10.000 đến 15.000 mét, thì một chiếc máy bay thế hệ 6 như FIRST cần có khả năng duy trì độ cao trên 30.000 mét khi hành trình dài hơn 10.000 km. Ở độ cao như vậy, không khí loãng đến mức động cơ phản lực truyền thống hầu như không thể hoạt động hiệu quả. Vì thế, FIRST được cho là sẽ trang bị động cơ xung áp siêu cháy, loại công nghệ duy nhất có thể cung cấp đủ lực đẩy trong môi trường khắc nghiệt cận vũ trụ. Song song với yếu tố tốc độ và độ cao, khả năng tàng hình toàn diện chính là tiêu chuẩn mới cho thế hệ 6. Trong khi F-22 chỉ có thể biến mất trước một số giải tần radar nhất định, thì FIRST được yêu cầu phải vô hình với toàn bộ giải tần, kể cả ánh sáng nhìn thấy. Điều này đồng nghĩa không một hệ thống radar nào hiện tại có thể phát hiện vị trí của nó. Nếu thành công, FIRST sẽ có thể xâm nhập sâu vào không phận đối phương, hoàn thành nhiệm vụ và quay trở về an toàn mà không để lại bất kỳ dấu vết nào. Không dừng lại ở đó, thế hệ tiêm kích thứ 6 còn hướng đến việc sử dụng vũ khí năng lượng định hướng. Những công nghệ như laser công suất cao,
Chùm hạt hay sóng điện từ sẽ giúp máy bay chống lại cả tên lửa siêu thanh và thiết bị bay đạn đạo, đồng thời có tốc độ tấn công gần như tức thì. Trong môi trường không khí loãng ở độ cao cận vũ trụ, loại vũ khí này còn có hiệu quả phá hủy mạnh mẽ hơn nhiều so với môi trường gần mặt đất. Đây có thể coi là sự thay đổi mang tính cách mạng trong cách máy bay chiến đấu, thực hiện nhiệm vụ tấn công và phòng thủ. Cuối cùng, trí tuệ nhân tạo cũng được xem là nhân tố không thể thiếu. Dù công nghệ AI hiện tại chưa đủ tiên tiến để thay thế hoàn toàn phi công trong môi trường tác chiến phức tạp, nhưng xu hướng không người lái hóa là điều tất yếu. Trong vòng 20 đến 30 năm tới, khi AI đạt độ hoàn thiện cao hơn, tiêm kích thế hệ 6 có thể sẽ trở thành phương tiện không người lái hoàn toàn, giảm thiểu rủi ro cho con người và tăng cường hiệu suất chiến đấu. Tất cả những đặc điểm này khiến First không chỉ đơn thuần là một máy bay mới, mà là biểu tượng cho tham vọng làm chủ bầu trời của Mỹ trong thế kỷ 21. Nó không chỉ được thiết kế để thay thế F-22 hay là F-15, mà còn để duy trì lợi thế tuyệt đối trước mọi đối thủ tiềm năng. Khi chi phí cho mỗi chiếc dự kiến lên đến 300 triệu USD, gấp 3 lần F-35, First trở thành một siêu vũ khí mà chỉ những quốc gia có tiềm lực kinh tế và công nghệ hàng đầu mới có thể mơ tới. Khi nói về sự phát triển của tiêm kích thế hệ thứ 6, nước Mỹ luôn là tâm điểm được thế giới dõi theo. Bởi lẽ, trong suốt nhiều thập kỷ qua, Washington không chỉ là quốc gia tiên phong trong việc phát triển các thế hệ máy bay chiến đấu, mà còn là kẻ nắm giữ ưu thế vượt trội về công nghệ quân sự. Những cái tên như là F-15, F-16, F-22 hay là F-35 đã trở thành biểu tượng không thể phủ nhận, thể hiện khả năng vừa sáng tạo vừa áp đảo của ngành công nghiệp quốc phòng Hoa Kỳ. Giờ đây, với dự án Penetrating Counter-AF, Mỹ muốn chứng minh một lần nữa rằng họ không chỉ đi đầu mà còn đặt ra chuẩn mực mới cho tương lai. Điểm nhấn đầu tiên khiến giới quân sự toàn cầu sửng sốt chính là tốc độ dự kiến của First. Các nguồn tin cho biết nó có thể đạt tới Mach 5, tức là hơn 60 km/h. Với vận tốc này, chiếc tiêm kích thế hệ mới không còn chỉ là phương tiện chiến đấu thông thường, mà giống như một mũi tên xuyên phá bầu trời, vượt ngoài tầm với của các hệ thống phòng không tiên tiến nhất. Những loại tên lửa đánh chặn hiện nay, dù có tốc độ cao đến đâu, vẫn khó lòng bắt kịp mục tiêu bay nhanh gấp nhiều lần âm thanh và ở độ cao cận vũ trụ. Điều đó đồng nghĩa có thể tự do xâm nhập không phận đối phương mà ít bị ràng buộc bởi nguy cơ bị đánh hạ. Để hiện thực hóa tham vọng này, các kỹ sư Mỹ đã phải giải quyết bài toán hóc búa về động cơ. Nếu như F-35 chỉ có một động cơ phản lực, thì First được cho là sẽ trang bị hai động cơ siêu mạnh, có thể hoạt động ổn định ở độ cao trên 30.000 m. Điều kiện không khí loãng ở độ cao này khiến hầu hết các loại động cơ truyền thống trở nên vô dụng, vì chúng cần hút vào một lượng lớn không khí để duy trì công suất. Chính vì vậy, lựa chọn gần như duy nhất là động cơ xung áp siêu cháy, một công nghệ tiên tiến được thiết kế đặc biệt cho các chuyến bay siêu thanh và siêu cao. Với loại động cơ này, First có thể duy trì tốc độ khủng khiếp trong thời gian dài, mở ra khả năng thực hiện những nhiệm vụ toàn cầu mà trước đây chỉ có trong tưởng tượng. Song hành với sức mạnh động cơ, yếu tố tàng hình cũng là ưu tiên số 1. Nếu như F-22 được xem là bóng ma trên bầu trời, thì First còn được kỳ vọng đạt đến cấp độ vô hình gần như tuyệt đối. Những chiếc tiêm kích hiện tại thường chỉ có thể tránh được radar trong một giải tần nhất định. Điều này đồng nghĩa, nếu đối phương sử dụng các loại radar đặc biệt, họ vẫn có thể phát hiện ra dấu vết nhỏ nhất của máy bay tàng hình. Nhưng được thiết kế để khắc phục hoàn toàn nhược điểm đó. Nó có khả năng tàng hình trên toàn bộ giải tần, kể cả ánh sáng nhìn thấy. Nói cách khác, gần như biến mất khỏi mọi thiết bị giám sát hiện có. Nếu thành công, Mỹ sẽ sở hữu một bóng ma thực thụ, có thể tiến thẳng vào trung tâm lãnh thổ đối phương, hoàn thành nhiệm vụ và rút lui mà không bị phát giác. Không dừng lại ở sự tàng hình, Mỹ còn muốn trang bị cho loại vũ khí mang tính cách mạng, vũ khí năng lượng định hướng. Khác với tên lửa hay bom truyền thống, những loại vũ khí này sử dụng tia laser công suất cao, sóng điện từ hoặc chùm hạt để tiêu diệt mục tiêu. Ưu điểm của chúng là tốc độ tấn công gần như tức thì, không cần dự trữ nhiều nhiên liệu hay đạn dược, đồng thời có thể bắn nhiều phát liên tiếp mà không bị hạn chế như vũ khí thông thường. Trên thực tế, trong môi trường không khí loãng ở độ cao hàng chục km, vũ khí năng lượng định hướng còn phát huy hiệu quả gấp bội. Nó cho phép có thể đối phó ngay lập tức với những mối đe dọa tốc độ cao, kể cả các loại tên lửa siêu thanh vốn là nỗi ám ảnh của hệ thống phòng thủ hiện nay. Đây là yếu tố khiến First trở thành phương tiện không chỉ tấn công mà còn phòng thủ toàn diện, mang lại sự an toàn tối đa cho lực lượng không quân Mỹ. Một điểm đáng chú ý khác chính là trí tuệ nhân tạo. Trong bối cảnh công nghệ AI đang bùng nổ, nhiều chuyên gia cho rằng tương lai của chiến tranh trên không sẽ thuộc về các phương tiện không người lái. Dù hiện tại, AI vẫn chưa đủ khả năng để xử lý toàn bộ tình huống phức tạp trong chiến đấu, nhưng xu hướng này chắc chắn sẽ trở thành hiện thực trong vòng 20 đến 30 năm tới. Với First, việc tích hợp trí tuệ nhân tạo không chỉ dừng lại ở hỗ trợ phi công trong việc điều khiển và ra quyết định, mà còn có thể tiến tới loại bỏ hoàn toàn sự hiện diện của con người trong buồng lái. Điều này đồng nghĩa có thể trở thành chiếc tiêm kích không người lái hoàn hảo, vừa giảm rủi ro thương vong, vừa tăng hiệu quả chiến đấu. Tuy nhiên, để đổi lấy tất cả những công nghệ tiên tiến này,
Mỹ phải chi trả một cái giá khổng lồ. Ước tính, mỗi chiếc có giá khoảng 300 triệu USD, gấp 3 lần giá thành của F-35. Đây là con số khiến cả thế giới choáng váng, nhưng nếu xét đến những khả năng vượt trội mà nó mang lại, thì chi phí đó được coi là cái giá cần thiết để duy trì lợi thế quân sự. Quốc hội Mỹ dự kiến sẽ cần khoảng 414 chiếc để thay thế toàn bộ phi đội F-15CD và F-22 hiện nay. Nếu đúng tiến độ, lô máy bay đầu tiên sẽ gia nhập biên chế vào năm 2030, mở ra kỷ nguyên mới cho không lực Hoa Kỳ. Dĩ nhiên, chi phí đắt đỏ không chỉ đến từ công nghệ hiện đại, mà còn bởi những bài học trong quá khứ. Các dự án như B-2 hay là F-35 từng gặp tình trạng chậm tiến độ, phát sinh nhiều chi phí ngoài dự kiến. Vì vậy, khi tính toán ngân sách cho giới chức Mỹ đã lường trước khả năng này và cộng thêm mức chi phí dự phòng rất lớn. Điều đó càng làm giá thành mỗi chiếc bị đẩy lên cao hơn, nhưng đồng thời cũng phản ánh sự thận trọng trong chiến lược đầu tư của Washington. Tóm lại, không chỉ là một chiếc máy bay chiến đấu đơn thuần, mà là sự hội tụ của mọi thành tựu công nghệ hàng không quân sự tiên tiến nhất. Nó vừa nhanh, vừa cao, vừa mạnh, vừa tàng hình, lại được trang bị vũ khí năng lượng định hướng và trí tuệ nhân tạo. Nếu dự án thành công đúng như kế hoạch, sẽ tái định nghĩa hoàn toàn cách thức diễn ra chiến tranh trên không trong thế kỷ 21. Và quan trọng hơn, nó giúp Mỹ duy trì vị thế dẫn đầu, áp đảo mọi đối thủ tiềm năng như Nga và Trung Quốc trong cuộc đua không gian. Với tất cả những đặc điểm này, HAWS thực sự là một siêu tiêm kích mang tính biểu tượng, vừa khẳng định sức mạnh công nghệ, vừa củng cố quyền lực chiến lược toàn cầu của Hoa Kỳ. Trong khi Mỹ đang dốc toàn lực cho dự án FAST nhằm chiếm lĩnh bầu trời của kỷ nguyên mới, thì Nga và Trung Quốc, hai đối thủ chiến lược lớn nhất, cũng không thể ngồi yên nhìn Washington độc chiếm ngôi vương. Cuộc chạy đua công nghệ tiêm kích thế hệ thứ 6 đã trở thành một mặt trận ngầm vô cùng quyết liệt, nơi mà mỗi quốc gia đều tung ra những dự án đầy tham vọng để khẳng định vị thế cường quốc quân sự. Đối với Nga, câu trả lời mang tên MiG-41, một dự án được giữ kín nhiều năm nhưng đã dần hé lộ từ 2019. Theo những thông tin rò rỉ, MiG-41 được kỳ vọng sẽ thay thế cho MiG-31, loại tiêm kích đánh chặn vốn đã phục vụ từ thập niên 1970 và đang dần trở nên lạc hậu. Điểm nhấn đặc biệt ở MiG-41 là nó không chỉ đơn thuần là bản nâng cấp của MiG-31, mà được khẳng định sẽ là một mẫu máy bay hoàn toàn mới, áp dụng những công nghệ tiên tiến nhất mà Nga có thể huy động. Với thiết kế tập trung vào khả năng đánh chặn, MiG-41 được cho là sẽ đạt tốc độ Mach 4, hoạt động ổn định ở độ cao trên 25 km, một con số đáng kinh ngạc. Điều này cho phép nó bao phủ phần lớn không phận rộng lớn của Nga chỉ trong thời gian ngắn, đảm bảo khả năng phản ứng nhanh trước mọi mối đe dọa. Không chỉ dừng lại ở tốc độ và trần bay, MiG-41 còn được định hướng trở thành vũ khí mang tính chiến lược trong không gian. Các báo cáo cho thấy nó có thể được trang bị động cơ Xdler-30, loại động cơ tiên tiến vốn phát triển cho Su-57 nhằm cung cấp sức mạnh vượt trội. Đặc biệt, khả năng tác chiến trong không gian gần giúp MiG-41 trở thành mối đe dọa nghiêm trọng đối với các vệ tinh của đối phương. Với việc có thể vô hiệu hóa hoặc phá hủy vệ tinh, Nga sẽ sở hữu một công cụ chiến tranh mạng và chiến tranh thông tin cực kỳ lợi hại, bởi việc làm mù mắt hệ thống giám sát và thông tin liên lạc của đối phương có thể thay đổi cục diện chiến trường toàn cầu. Một trong những đặc điểm khác khiến giới quan sát chú ý là khả năng tàng hình nâng cao của MiG-41. Theo một số chuyên gia, nó sẽ còn có độ tán xạ sóng radar thấp hơn cả Su-57, đồng nghĩa với việc nó có thể xuyên thủng hệ thống phòng không nhiều lớp mà không bị phát hiện. Cùng với đó, MiG-41 dự kiến sẽ được trang bị radar kết nối mạng siêu mạnh, có khả năng chia sẻ dữ liệu với hệ thống phòng không mặt đất, từ đó tạo thành một mạng lưới phòng thủ tổng hợp. Về vũ khí, Nga được cho là sẽ trang bị cho MiG-41 những loại tên lửa không đối không tầm cực xa, có thể tiêu diệt mục tiêu ở khoảng cách trên 500 km, vượt xa tầm bắn của hầu hết các loại tiêm kích hiện có. Dẫu vậy, MiG-41 cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức. Việc phát triển một tiêm kích thế hệ 6 với đầy đủ công nghệ tiên tiến đòi hỏi nguồn lực tài chính khổng lồ, trong khi nền kinh tế Nga thường xuyên bị ảnh hưởng bởi cấm vận và biến động thị trường năng lượng. Ngoài ra, lịch sử phát triển các dự án vũ khí của Nga cho thấy nhiều chương trình thường gặp tình trạng chậm tiến độ, thậm chí bị hủy bỏ do thiếu kinh phí. Tuy nhiên, nếu MiG-41 thực sự được đưa vào biên chế trước năm 2030 như một số nguồn tin khẳng định, đây sẽ là bước tiến lớn, đưa Nga trở thành đối thủ nặng ký của Mỹ trên bầu trời. Trong khi Nga theo đuổi hướng tiếp cận tập trung vào tốc độ, tầm cao và tác chiến không gian, thì Trung Quốc lại lựa chọn một con đường khác, chú trọng vào sự đa năng và trí tuệ nhân tạo. Tại triển lãm hàng không Air China 2021, Bắc Kinh đã gây chú ý khi công bố kế hoạch phát triển máy bay chiến đấu thế hệ 6 chỉ trong vài năm tới. Hình ảnh mô phỏng cho thấy mẫu tiêm kích của Trung Quốc sẽ sở hữu hai động cơ với thiết kế vòi phun phẳng cùng khoang chứa vũ khí lớn đặt ở trung tâm. Các kỹ sư Trung Quốc khẳng định mẫu máy bay này sẽ mang tính đa năng, vừa đảm nhận vai trò tiêm kích, vừa có thể thực hiện nhiệm vụ ném bom. Điểm nhấn của khái niệm tiêm kích thế hệ 6 mà Trung Quốc theo đuổi chính là trí tuệ nhân tạo. Ngay từ giai đoạn thiết kế, họ đã tính đến việc phát triển hai phiên bản
bản có người lái và bản do AI điều khiển hoàn toàn. Với hệ thống trí tuệ nhân tạo, chiếc máy bay có thể tự động lựa chọn vũ khí và phương án tấn công trong những tình huống phức tạp, giảm thiểu thời gian phản ứng và loại bỏ sai sót từ con người. Nếu thành công, điều này sẽ giúp Trung Quốc đi trước Mỹ và Nga trong việc triển khai chiến đấu cơ AI. Ngoài AI, vũ khí siêu thanh cũng được xem là trụ cột trong thiết kế của Trung Quốc. Họ tập trung phát triển động cơ Vulcan S-15 nhằm giải quyết vấn đề mất lực đẩy ở nhiệt độ cao, một trở ngại lớn khiến tiêm kích siêu thanh khó hoạt động ổn định. Khi Vulcan S-15 được hoàn thiện, nó sẽ cung cấp đủ sức mạnh để tiêm kích thế hệ 6 của Trung Quốc, mang theo các loại tên lửa siêu thanh tầm xa, tạo ra ưu thế lớn trong các cuộc đối đầu trên không. Tuy nhiên, giới phân tích quốc tế lại tỏ ra hoài nghi về tiến độ và tính thực tế trong kế hoạch của Bắc Kinh. Một số chuyên gia Nga, chẳng hạn như Igor Korotchenko, cho rằng mẫu máy bay mà Trung Quốc công bố mới chỉ là khái niệm trên giấy. Từ khái niệm đến sản xuất hàng loạt có thể mất hàng thập kỷ, và trong vòng 40 đến 50 năm tới, đội hình tiêm kích hỗn hợp giữa thế hệ 5 và máy bay không người lái vẫn sẽ là chủ lực của các không quân lớn. Điều đó cho thấy, dù có tham vọng, Trung Quốc vẫn còn phải trải qua một chặng đường rất dài để bắt kịp Mỹ. Dù Nga hay Trung Quốc đều có những chiến lược và hướng đi riêng, cả hai đều chung một mục tiêu, không để Mỹ độc quyền tiêm kích thế hệ 6. Nếu First của Mỹ là biểu tượng của tốc độ, tàng hình và vũ khí năng lượng định hướng, thì MiG-41 của Nga là hiện thân của khả năng đánh chặn vũ trụ, còn Trung Quốc lại nhấn mạnh trí tuệ nhân tạo và sự đa nhiệm. Cả ba cường quốc này đang lao vào một cuộc đua chưa từng có, mà kết quả sẽ quyết định cán cân quyền lực trên không trong nhiều thập kỷ tới. Câu hỏi đặt ra là ai sẽ là quốc gia đầu tiên biến giấc mơ tiêm kích thế hệ 6 thành hiện thực? Mỹ với lợi thế công nghệ và tài chính khổng lồ, Nga với truyền thống thiết kế máy bay đánh chặn siêu việt, hay Trung Quốc với sự quyết liệt và tốc độ phát triển công nghệ không ngừng? Câu trả lời vẫn còn bỏ ngỏ, nhưng chắc chắn rằng cuộc đua này sẽ còn tiếp tục làm nóng bầu trời chính trị, quân sự thế giới trong nhiều năm tới. Nhìn lại toàn cảnh bức tranh về cuộc đua siêu tiêm kích thế hệ thứ 6, chúng ta có thể thấy rõ sự khốc liệt và tầm quan trọng mang tính chiến lược của nó. Mỹ, Nga và Trung Quốc, ba cường quốc quân sự hàng đầu, đều đang dồn lực phát triển những cỗ máy chiến đấu, được kỳ vọng sẽ thay đổi hoàn toàn bản chất của chiến tranh trên không trong thế kỷ 21. Mỹ, với dự án First, không giấu giếm tham vọng tái định nghĩa sức mạnh không quân. Sự kết hợp giữa tốc độ Mach 5, khả năng tàng hình toàn giải tần, vũ khí năng lượng định hướng và trí tuệ nhân tạo, biến First trở thành một biểu tượng của công nghệ quân sự đỉnh cao. Dù cái giá phải trả lên tới 300 triệu USD cho mỗi chiếc là vô cùng đắt đỏ, Washington vẫn quyết tâm đầu tư để giữ vững vị thế dẫn đầu. Nếu đúng tiến độ, có thể gia nhập biên chế vào năm 2030, mở ra kỷ nguyên hoàn toàn mới cho không lực Hoa Kỳ. Trong khi đó, Nga không chịu thua kém với MiG-41. Đây không chỉ là một chiếc tiêm kích đánh chặn siêu thanh, mà còn mang theo tham vọng kiểm soát cả không gian gần trái đất. Với khả năng hoạt động ở độ cao trên 25 km, tốc độ Mach 4, radar siêu mạnh và vũ khí tầm xa MiG-41 hứa hẹn sẽ trở thành con át chủ bài của Moscow. Tuy nhiên, Nga cũng đối mặt với thách thức về tài chính và tiến độ, khi nhiều dự án quân sự trước đây từng bị kéo dài hoặc đội vốn khổng lồ. Trung Quốc lại chọn một con đường khác, tập trung vào trí tuệ nhân tạo và tính đa năng. Khái niệm máy bay thế hệ 6 mà Bắc Kinh công bố tại Exochina 2021 thể hiện tham vọng lớn, một chiến đấu cơ vừa có thể là tiêm kích, vừa đảm nhận vai trò ném bom, đồng thời tiến tới tự động hóa hoàn toàn. Dẫu vậy, giới quan sát vẫn hoài nghi về khả năng hiện thực hóa trong ngắn hạn, bởi để biến một bản thiết kế khái niệm thành sản phẩm hoàn chỉnh có thể cần hàng thập kỷ. Những gì chúng ta thấy là một bức tranh cạnh tranh toàn cầu khốc liệt, nơi mỗi quốc gia đều tìm mọi cách để giành ưu thế trên bầu trời. Mỹ đang dẫn trước nhờ tiềm lực công nghệ và tài chính, Nga khẳng định bản lĩnh bằng sự kiên trì và kinh nghiệm thiết kế tiêm kích đánh chặn, còn Trung Quốc thể hiện tốc độ phát triển vượt bậc cùng tham vọng AI. Kết quả cuối cùng, ai sẽ là kẻ chiến thắng? Câu hỏi ấy vẫn còn bỏ ngỏ, nhưng chắc chắn cuộc đua này sẽ tiếp tục làm nóng mọi diễn đàn quốc phòng trong nhiều năm tới. Và với những siêu vũ khí có sức mạnh thay đổi cục diện thế giới như vậy, mỗi diễn biến mới đều đáng để chúng ta theo dõi sát sao. Nếu bạn quan tâm đến quân sự, công nghệ quốc phòng và những bí mật chưa từng được tiết lộ, hãy đồng hành cùng kênh Hồ sơ Quân giới. Đừng quên nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video phân tích hấp dẫn nào. Cuộc đua siêu tiêm kích thế hệ thứ 6 mới chỉ bắt đầu, và chúng tôi sẽ là nơi mang đến cho bạn những góc nhìn chân thực và kịp thời nhất về cuộc chạy đua vũ khí khốc liệt này.